Mỗi chúng ta chắc hẳn đã từng trải qua những cảm xúc đau thương sau chia tay, hay sự ra đi của những người bạn bốn chân thân thuộc. Giây phút ấy, trong chúng ta ngập tràn cảm giác tội lỗi và bắt đầu suy ngẫm, trách móc bản thân. Cảm giác ấy nghe thật tệ. Thời gian từ trước đến nay vẫn luôn là một phương thuốc chữa lành tuyệt vời, nhưng cũng có nhiều phương thuốc hay ho khác bạn có thể tìm thấy ở cuốn sách này. Đầu tiên, việc hồi phục từ những nỗi đau ấy tốn rất nhiều thời gian và sự động viên từ bạn bè, gia đình cũng như cộng đồng nơi chúng ta đang sống. Tuy nhiên, khi chúng ta cần nhiều thời gian hơn mọi người thường nghĩ để vượt qua nỗi đau, sự cảm thông sẽ hóa thành khó chịu. Như thể chúng ta chưa đủ cố gắng. Điều đó làm cho chúng ta bắt đầu đánh giá và miệt thị bản thân mình vì đã có những cảm xúc không phù hợp. Bởi chúng ta thường tự suy diễn những kỳ vọng phi thực tế của xã hội về việc vượt qua nỗi đau. Thật sự thì đau lòng là một loại cảm xúc tác động đến toàn bộ các bộ phận trên cơ thể của chúng ta. Các nhà khoa học nhận thấy cảm xúc đau khổ gây ra phản ứng trong não của chúng ta giống như một cơn đau về thể xác và được các tình nguyện viên mô tả là không thể chịu đựng nổi. Đó là lý do vì sao ta khó có thể quay trở lại cuộc sống bình thường sau khi chia tay. Bởi suy cho cùng, làm sao chúng ta có thể mong đợi những người đang bị đau đầu hoặc đau lưng dữ dội có thể làm việc một cách bình thường được? Vậy, làm sao để vượt qua cú sốc này? Cách khởi đầu tốt nhất là thẳng thắn đối mặt với những sai lầm phổ biến mà chúng ta mắc phải khi trải qua đau buồn. Khi có một điều gì đó gây ra cho chúng ta một nỗi đau lớn, chúng ta thường cho rằng chắc hẳn phải có điều gì đó khác tổn thương ghê gớm lắm mới dẫn đến một nỗi đau như vậy. Điều này được gọi là nhận thức tiêu cực. Chủ động buông bỏ, thấu hiểu và cảm thông với bản thân nhiều hơn sẽ giúp ích rất nhiều. Cụ thể là: thứ nhất, buông bỏ những kỷ niệm và kỷ vật của quá khứ. Thứ hai, yêu bản thân, đối xử tốt với chính mình. Và thứ ba, đồng cảm và chia sẻ với người khác. Những việc này giúp chúng ta phát triển những suy nghĩ tích cực mới và tiếp thêm lòng tự trọng cho chính mình. Đúng là rất khó để ngăn những suy nghĩ tiêu cực xoay quanh tâm trí bạn trong lúc bạn đang đau khổ. Nhưng hãy tự phục hồi bằng cách xây dựng lại giá trị cốt lõi của bản thân và thực hành sự tỉnh thức. Hãy nhớ rằng hành động của bạn không định nghĩa con người bạn. Đừng phán xét khi thấy bản thân khóc rất nhiều và tập thể dục ít đi sau một cuộc chia tay. Điều quan trọng mà bạn cần chú ý là việc bạn sẽ trở thành một người như thế nào trong tương lai và bạn cần phải làm gì để đạt được điều đó. Lời khuyên chân thành dành cho những trái tim tan vỡ đó là: dù có đau khổ đến đâu đi chăng nữa, đừng nhìn người yêu cũ qua lăng kính màu hồng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi tóm tắt của tựa sách How to Fix a Broken Heart của Guy Winch. Hãy subscribe kênh của chúng mình để đón xem nhiều tóm tắt sách tự học thú vị hơn nữa nhé.